Now, please. And before that, we want to introduce, tôi xin giới thiệu quý vị hôm nay có ông bà French Fry, có ông đại tá Colonel Greg Medeville. Chúng ta xin một tràng pháo tay mừng cho quý vị đó. Would you please stand up, Mr. Franklin and Mrs. French Fry. Và chúng tôi xin giới thiệu cùng nhãn là nhân sĩ của cao đài. Xin cảm ơn quý vị. Ladies and gentlemen, kính thưa quý vị, tôi xin đọc tiếng Việt trước là hôm nay chính phủ Việt Nam Tự Do theo sắc lệnh của Thủ tướng Chính phủ đã bổ nhiệm hai ông là ông Arthur Kennedy là một nhà sản xuất phim đặc biệt ở Hollywood của công ty phim điện ảnh 2020 ở trong chức vụ và cố vấn của Hội đồng Cố vấn của Yểm trợ Thế giới của Chính phủ Việt Nam Tự Do, và ông thứ nhì là ông Gary Davis là một người đã sáng lập ra World Government, là một chính phủ hoàn vũ. Và bây giờ tôi xin phép đọc nguyên văn tiếng Anh. Ladies and gentlemen, and I would like to read the whole Government of Free Vietnam based on the Charter of the Free Vietnam published on April 30th, 1995, based on the decision of the Parliament of the GFVN on 30th April 1995, based on individual ability and reputation. The Central Executive Committee proclaims Number 19 TTCP VNTD QD Article 1. Mr. Arthur Kennedy is presented an honorary position as a member of the Board of Directors of the International Committee for the Government of Free Vietnam. Article number 2. Article number 2, Mr. Arthur Kennedy is invited to advise the government of Free Vietnam in various matters, particularly relating to claiming our fundamental freedoms guaranteed by the Universal Declaration of Human Rights and our rights as world citizens. Article number 3. Mr. Kennedy is invited to advise and influence the government policy in the building of the nonviolent people power strategy for the peaceful promotion of democracy in Vietnam. Article 4. This proclamation is made at the suggestion of the Executive Committee, Leader Committee, Advisory Committee, Deputy Prime Ministers, Ministers, Frontiers Command Headquarters, and all members of the Government of Free Vietnam, effective on this signed date, Leader Saigon, September 8, 2002. On behalf of the Central Executive Committee, Prime Minister Nguyen Hu Chan. And now we read the second one for the Central Executive Committee proclaims the same contents for Mr. Gary Davis as the Board of Directors of the International Committee for the Government of Free Vietnam. Kính mời Thủ tướng có đôi lời ban huấn từ cho đại hội hôm nay. Kính thưa quý vị, tối hôm nay lễ kỷ niệm 3 năm thành lập chương trình phát thanh hướng về quốc nội mà quý vị đã nhìn thấy những chiến sĩ truyền thông cách mạng của chúng tôi đã âm thầm suốt 3 năm qua mỗi hàng đêm gửi tiếng nói về trong lòng đất miền của chúng ta. Những chiến sĩ cách mạng truyền thông này mà quý vị cũng đồng ý với chúng tôi là một đoàn quân mà với một vị tư lệnh, đó là một nữ vị tư lệnh cô Minh Giang. Và quý vị cũng đã minh xác cho những lời phát biểu của các vị lãnh đạo tinh thần, trong đó có linh mục Nguyễn Văn Lý của chúng ta đang ở trong ngục tù Lào Lý hiện nay. Ngày hôm nay tôi xin thay mặt trong ban sáng lập của Đài Phát Thanh Việt Nam Tự Do có một phút
cầu nguyện linh hồn của tiến sĩ Sept là vị chủ tịch của Ủy ban Quốc tế Yểm trợ Chính phủ Việt Nam Tự Do đã hết lòng cùng với chúng tôi bôn ba từ Campuchia, ở Lào, ở Thái Lan để thiết lập cho bằng được một chương trình phát thanh phát về quốc nội. Và cuối cùng, tiến sĩ Sept đã giúp cho chúng tôi thiết lập Đài Phát thanh Việt Nam Tự Do ở tại California, phát sóng hàng ngày gửi về quê mẹ. Kính thưa quý vị, đặc biệt trong đêm hôm nay chúng tôi mời hai vị khách. Hai vị khách này quý vị rất là ngạc nhiên. Ông Gary Davis năm nay 81 tuổi, một nhà cách mạng tại Hoa Kỳ, đã đi đấu tranh trên toàn thế giới. Ông tham dự một cuộc cách mạng tại Pháp năm 1948 trước khi Liên Hiệp Quốc được thành lập tại New York. Nhà cách mạng này cảm thấy rằng trên vũ trụ này, trên hoàng vũ này, cơ quan Liên Hiệp Quốc là một cơ quan chỉ kết hợp tất cả các chính quyền, các quốc gia, các chính phủ với nhau, nhưng không có một chính phủ nào có thể kết hợp giữa con người và con người. Từ đó cho nên ông Gary Davis đã gần 50 năm ròng rã đi khắp thế giới và đã đi liên lạc với tất cả lãnh tụ của thế giới, từ ông Gorbachev, cựu tổng thống của Hoa Kỳ Jimmy Carter, cho đến ông tổng thống Mandela của Phi Châu, và những nhà đoạt giải Nobel của toàn thế giới. Và ông ta đã làm hết trọn cả cuộc đời để tranh đấu. Và cuối cùng, kính thưa quý vị, ông Gary Davis đã cảm thấy rằng rất là hạnh phúc trên cõi đời này, là vì mỗi con người ta, mỗi công dân trên mỗi quốc gia, chúng ta có một cái sổ passport trong người. Cái quyển sổ passport đó vẫn bị lệ thuộc và quản lý bởi cái chính quyền đó và chính phủ đó. Ngày hôm nay, cuộc cách mạng hoàng vũ này, ông Gary Davis, ông đã cung cấp cho tất cả nhân loại trên thế giới này một cái passport, nó gọi là passport công dân thế giới. Và quý vị làm chủ, tất cả con người của chúng ta sẽ làm chủ cái passport đó. Và với cái passport này, chúng ta có thể đi du lịch trên khắp thế giới. 182 nước trên thế giới đã công nhận, đã cấp visa và không có gì trở ngại cả, kể cả Hoa Kỳ. Đây là passport thế giới. Kính thưa quý vị, ông Gary Davis là một cuộc cách mạng, và cuộc cách mạng đó chúng tôi đã nhìn thấy đó là một nghĩa cử, là thái độ của một con người muốn mang lại quyền lợi cho nhân loại và mang lại hòa bình thực sự cho thế giới toàn bộ ngày hôm nay. Chúng tôi muốn mang và mời ông Gary Davis đến đây, mục đích là để trình diễn với quý vị nhìn thấy một người Mỹ đã tận hiến cả cuộc đời. Và nay mai quý vị sẽ được thưởng thức một bộ phim giờ Hollywood mà người sản xuất là ông Arthur đang đứng bên cạnh đây. Ông ta đã mất rất là nhiều năm để làm một bộ phim này. Đây là bộ phim thật của một cuộc cách mạng, và những người Mỹ đang sống ở xứ sở này, họ cũng đang mang tâm trạng giống như chúng ta. Từ sự cảm nhận đó, ngày hôm nay hai vị này, ông Gary Davis đã nhận lời làm cố vấn trong Ủy ban Quốc tế Yểm trợ cho chính phủ Việt Nam Tự Do của chúng tôi. Sau đây chúng tôi mời ông Gary Davis có đôi lời nói chuyện cùng quý vị. We invite the gentleman. You have something to say with our Vietnamese community? Please. Thank you, Tony.
really congratulate you. You've been sitting there for 3 hours almost. I congratulate you all. You'll see. Tôi rất chào mừng quý vị đã từng ngồi đây trong vòng 3 tiếng rưỡi đồng hồ một cách rất là kỳ diệu. Well, we have a tradition in the United States in baseball. It's called the 7th inning stretch. Everybody gets up and stretches and Chúng ta they feel có một better when they chúng sit ta khi down. đi quay quanh thì người ta ngồi mệt mỏi quá thì người ta bảo là 17 stretch, là chúng ta đứng lên cử động chân tay cho nó mạnh khỏe, cho nó đỡ mệt mỏi. I just wonder whether you would like to get up and stretch around and then sit down again. Nên tôi không biết là quý vị có thích làm cái hành động đó hay không. Everybody up. Hey, good. Breathe deep. Free Vietnam! Free Vietnam. Yeah, freedom for Vietnam. It's a very good word. Freedom. Freedom for Vietnam. Freedom for Vietnam. Freedom for Vietnam. I'm very honored to be here. I really am. Great occasion for me. The word freedom, of course, is one which I treasure. I admit I've never been to jail in Vietnam. You want to translate this as we go on? Kính thưa quý vị, tôi rất sung sướng và danh dự được có mặt ở đây hôm nay, và đặc biệt là khi được quý vị đề cập đến vấn đề freedom là vấn đề tự do. Và tôi thưa thật với quý vị, tôi đã từng ở tù ở Việt Nam. Hoan hồn. But I have been in jail in the United States, in England, in France, in Holland, in Hong Kong, in India, and so forth, in Italy, and you name it. I've been in jail, so I treasure freedom very much. Và quý vị có thể tưởng tượng rằng không những ở Việt Nam mà tất cả những quốc gia như là Hòa Lan, như là Ý, như là những quốc gia khác Á Châu, quý vị có thể nghĩ đến bao nhiêu là tôi đã từng ở tù rất nhiều, cho nên tôi rất tôn trọng và quý cái danh từ freedom là tự do. As I saw those balloons going up, Khi mà tôi thấy những quả bóng nó bay lên không gian, as I saw those balloons going up into the free sky, và khi tôi thấy những quả bóng nó bay lên trong cái bầu trời tự do như vậy, the same sky that we all can look at, mà cùng một bầu trời chúng ta cùng ngước nhìn lên, I thought to myself, tôi tự nghĩ rằng I am very concerned with your particular concern. và tôi rất thông cảm với sự quan tâm của lo lắng của quý And I vị, understand it. I và tôi understand hiểu it. cái I điểm đó, sympathize with it. và tôi rất thích điều đó. I am a stateless person also. Vì tôi cũng là một con người vô tổ quốc. I gave up the United States citizenship in 1948 Vào năm 1948 tôi đã từ bỏ quốc tịch Hoa Kỳ của tôi, because I felt bởi vì tôi nghĩ rằng that citizenship, that national citizenship, was not one in which I can enjoy total freedom. bởi vì tôi nghĩ rằng cái quốc tịch đó nó không làm cho tôi có thể được tận hưởng hoàn toàn cái thú của tự do. And I know you, like me, accept Và tôi cũng nghĩ quý vị cũng giống như tôi như thế. the fact that we do live in a world which is so small, Ngoại trừ một cái sự kiện là thế giới đối với chúng ta nó quá nhỏ bé, it's like a village, giống như là một ngôi làng thôi. that we can get around in 2 days, Thì chúng ta có thể bây giờ đi vòng quanh thế giới trong vòng 2 send a message around in half a second like your Chúng ta radio. có thể gọi những cái tín hiệu đi khắp nơi thế giới trong vòng 2 giây. So freedom now has a connotation which is global, Bởi vì cho nên cái tự do bây giờ nó là một cái quan điểm rất cần thiết cho toàn thế giới. and in fact, Và sự thực ra thì it has been sanctioned, if you will, by an incredible document which was proclaimed by the General Assembly of the United Nations in 1948. bởi vì tự do thật ra đã được nêu cao và được đề cập đến trong một cái bản văn của Liên Hiệp Quốc từ năm 1948. Now, my good friend Min Singh has been translating the declarations that have been made here, and one of the two words which have come out in all your declarations, one of them is freedom, of course, the other is human rights. Cho nên tôi có người bạn hồi trước kia đã từng dịch cho tôi nghe về toàn bộ cái này trong cái vấn đề bằng tiếng Việt Nam, và trong đó có bao gồm 2 chữ quan trọng nhất là freedom là tự do và human right là quyền làm người. And the first article in this Declaration of Human Rights mentions freedom.
Bởi vì cái điều luật đầu tiên để quan niệm và đề cập đến vấn đề tự do của con người. It says all human beings are born free Nói rằng tất cả mỗi con người sinh ra trên thế gian này là tự do and equal in dignity and rights. và chúng ta đều bình đẳng và đều có quyền hạn như nhau. And we are endowed with reason and conscience Và chúng ta đã được Thượng Đế ban cho cái lương tâm của con người và cái sự ham muốn của con người. and should act towards one another in the spirit of fellowship. Và ngoài ra đó là vấn đề tinh thần mà không thể thiếu được trong đời sống của con người. And there are 29 more articles in this. Và trong cái bản tuyên ngôn này có còn 29 điều lệ nữa. Now I've had a lot of discussions with Tony in the past couple of days, last week. Trong suốt tuần vừa rồi, tôi đã có nhiều thảo luận với Thủ tướng của quý vị là ông Tony Nguyễn Hùng Chánh. I was very privileged to be invited to go on Radio Free in Vietnam. Và tôi đã được nhiều cái vinh dự là được mời lên trên đài để hỗ trợ toàn thể đồng bào ở vùng Nam California cũng như trên toàn thế In giới. which we brought to the audience Vì thế mà tôi đã đem đến cho toàn thể quý vị khán giả hôm nay the new concept of a government which embraced us all trong đó đưa lên cái quan điểm mới về cái hình thức của chính phủ, as world citizens. đó là công dân của hoàn vũ. Now, we're concerned about Vietnam. Tôi biết quý vị rất là quan tâm đến vấn đề Việt It's like Nam a symbol vì tự do là một cái biểu hiện cần of thiết. the concern of millions upon millions of people throughout the world, as Và you đây know, cũng là một cái quan niệm và cái quan tâm của hàng triệu người trên toàn thế giới who also feel as restricted, as oppressed, as persecuted as the 80 million people today in Vietnam. và đặc biệt là đó là cái điều cấm kỵ và không được tận hưởng đối với 80 triệu dân hiện nay ở Việt Nam. We all know this. Và chúng ta đều biết như thế. The UNICEF, the High Commissioner for Office Refugees in the United Nations quotes that there are 53 million refugees in the world today, and they are in camps, and they are in prisons. Và quý vị có thể tưởng tượng rằng theo như thống kê của cơ quan tị nạn Liên Hiệp Quốc, hiện nay trên thế giới có đến 53 triệu người tị nạn đang sống vất vưởng ở trong những trại tập trung và trong những trại tù. Their freedom is just as restricted. Cho nên cái đời sống tự do của họ đã bị giới hạn hoàn toàn. So I'm asking you tonight, and I'm very happy to be here. As I say here, I know the problem in Vietnam, but I also know the problem in other countries because I'm outside, I'm out of the box, if you will, of the nation-state system itself. Cho nên là tôi rất sung sướng được có mặt đêm nay để góp phần với quý vị để nói lên những cái sự quan tâm về vấn đề tự do và nhất là nó bị gò bó trong cái danh từ nation là quốc gia. Đó là cái điều mà chúng ta cần phải vượt lên trên. And when I was talking with Tony, I didn't know this. Và khi mà tôi nói chuyện với ông thủ tướng của quý vị là ông Tony thì tôi không biết được cái điều này. One day, after 3 or 4 days of talking, he pulled out his world passport. Một hôm sau khi đã trải qua 2-3 ngày nói chuyện thì ông Tony đã đưa ra cái passport quốc tế này. And he pulled out his world citizen card. Và đưa ra cái thẻ công dân thế giới hoàn vũ của ông ta. And I learned that he had been registered with our government for over 2 years. Và tôi đã học và biết ra được rằng ông ta là một công dân của thế giới đã từ 2 năm về trước. So, I know you've sat through long talks, and I'm not going to talk much Tôi biết quý longer. vị đang quan tâm không muốn tôi nói nhiều nữa. But there's one article in here, and I enjoin you, where this, of course, has been translated in every language, including Vietnamese. Nhưng mà tôi biết rằng quý vị rất thích một cái điều lệ trong cái bản tuyên ngôn nhân quyền quốc tế này và đã dịch ra rất nhiều thứ tiếng và tôi nghĩ sẽ có thể dịch ra tiếng Việt nữa. But there's one article which binds you and me, you and us, as world citizens, and it's Article 21, Section 3. Đó là cái điều mà giúp cho tất cả những công dân trên thế giới, trong đó có quý vị và có tôi. Đó là điều 29, which says, nói rằng the will of the people shall be the basis of the authority of government. ý dân là ý trời và ý dân là căn bản cho một quốc gia thế giới. And we are the people. Chúng ta đều là người. We are the people of the world. Chúng ta là những người của hoàn vũ. And as I have accepted this honor,
Như trong khi tôi đã được nhận một cái danh dự của to chức be vụ thủ tướng của an cha, honorary member of the Executive Committee. và tôi luôn luôn nhớ đây là một cái sự sắc lệnh của thủ tướng. I invite you all Tôi xin mời toàn thể quý vị to register as world citizens as well as being đăng Vietnamese, ký để trở thành công dân của thế giới và của Việt Nam. in order that we can all march together in the 21st century for freedom, democracy, and human rights for one and all. Thank Để you. rồi chúng ta sẽ cùng nhau sát cánh đi vào thế kỷ 21 để cao những quyền tự do và làm người của con người. Xin chào quý vị. Bring yourself a little bit higher. Nói rằng hơi cao. It's been a great honor for me for the past 2 years, be following Gary Davis, going to Paris, and going around the world and seeing the places where he has taken his courageous movement to realize they're already one world. Kính thưa quý vị, rất là vinh dự cho tôi trong suốt 2 năm qua được lẻo đẻo theo cái ông Gary Davis này đi khắp thế giới để mà ông ta yểm trợ và vận động cho cái phong trào thế giới của ông ta. And I'm now working with several major producers to produce a feature film about Gary, including my partner Robert Watts, who produced. He produced Return of the Jedi. He worked on Star Wars. He worked on produced Alive, the Indiana Jones movies. Kính thưa quý vị, tôi là một trong những người sản xuất chính của công ty điện ảnh 2020. Ông bạn tôi là ông Kurt, là người đã từng hợp tác với tôi sản xuất những cái phim nổi tiếng mà quý vị biết là Return of the Jedi, rồi những bộ phim dài như là Indiana Jones là cái bộ phim mà tất cả thế giới ngưỡng mộ, and Star Wars là những cuộc chiến tranh của vị tinh tú và quý vị rất là mê. And when he met Gary Davis, I took him to meet Gary Davis, and he was enthralled with Gary's story and said, "This is a story that we need to get on the big screen," and that's what I'm working at. Just finished the screenplay for this movie. Cho nên khi mà tôi đã đưa bạn tôi anh Kurt đến gặp ông Gary Davis thì ông ta mê ngay và nhận rằng đây là một cái đề tài rất hấp dẫn để chúng ta làm một bộ phim đặc biệt. But now I'd like to talk for a minute, not as a producer, but as a person honored to be invited to advise the board of directors of the government of Free Và Vietnam. bây giờ tôi xin phép được một phút không nói về vấn đề điện ảnh mà nói về một sự danh dự mà tôi đã được mời để làm cố vấn trong cái hội đồng kiểm trợ quốc tế của chính phủ Việt Nam tự do. I feel that I'm in the presence of greatness. Tôi cảm thấy như tôi được hiện diện trong cái sự vĩ đại, trong cái sự sung sướng và to lớn. I've had a wonderful honor to meet with your Prime Minister, Tony Chen, and I've been very moved by his vision not only for Vietnam but for the world. Trong đó quý vị biết rằng cái sự mà danh dự nhất là tôi được gặp trực tiếp thủ tướng của quý vị, người rất là can đảm và người rất không những lo cho Việt Nam mà cả thế giới nữa. And I believe that one day he will be compared to Nelson Mandela, who went from prison to presidency and freed his people in South Africa. Quý vị có đừng ngạc nhiên một ngày nào đó thủ tướng của quý vị sẽ không khác nào tổng thống Mandela, người đã giải phóng dân tộc của Nam Phi của ông. And I believe someday that you people here will be compared to the people of the Soviet Union who brought the powerful Red Army that couldn't be brought down by 50,000 nuclear weapons, that couldn't be brought down by the Marines and the CIA, but finally that Soviet empire was brought down by nonviolent people power. Và tôi tin tưởng rằng một ngày nào đó quý vị cũng sẽ giống như toàn dân của Liên Xô, không cần trong khi một quân đội với 50.000 đầu đạn nguyên tử mà không thể nào đánh phá dẹp nổi bởi quân đội, mà chính ra ý dân là ý trời sẽ thay đổi toàn diện vấn đề. And I believe the young people here will be compared to the people in Serbia
who did what 93 days of NATO bombing could not do, brought down the powerful dictator Milosevic. Mà quý vị thấy rằng những người thanh niên Việt Nam tự do hôm nay cũng sẽ không khác nào những người chiến sĩ đã từng thanh niên của Liên Xô và trong vòng 93 ngày biểu tình và phản đối và cuối cùng giật đổ cái chế độ của Milosevic. You are powerful. Quý vị là quyền năng và quyền lực. When you claim your rights under the Declaration of Human Rights, when you can claim your fundamental rights as human beings, you are powerful. Khi mà quý vị đòi hỏi các quyền làm người căn cứ trên cái bản hiến chương Liên Hợp Quốc về tuyên ngôn quốc tế nhân quyền, tức là quý vị đã nói lên cái giá trị thực tiễn của con người. And when you claim your rights as world citizens to have a non-violent people power struggle, you are powerful. Và khi mà quý vị đã nhận mình là trở thành những công dân của thế giới, tức là quý vị đã đem lại một nền hòa bình vĩnh cửu cho thế giới mà không cần võ lực. And one day, I think people will say that you people here are the ones who, through your power that's inside of you, finally did what 8.2 million tons of U.S. bombs could not do to bring freedom and democracy and human rights to Vietnam. Rồi một ngày nào đó quý vị sẽ thấy rằng quý vị là những người mà không cần phải dùng đến 8.2 triệu tấn bom của Hoa Kỳ mà vẫn đem lại nền dân chủ thực sự cho đất nước Việt Nam của quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Thank you very much. Je ne parle François, but English. I don't speak Vietnamese either. Tôi thì không thông thạo vấn đề Pháp, chỉ có Anh văn và vấn đề tiếng Việt thì cũng thế. I want you to know one thing. I am a member and a citizen of the United States of America. This is the country that you are now in. Tôi muốn thưa với quý vị, tôi là công dân của nước Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ, nơi mà quý vị đang cư ngụ. And I welcome you here. Và tôi xin chào mừng toàn thể quý vị hôm nay. I would like to speak a few words about the statue. Tôi xin nói vài lời về vấn đề tượng đài Việt Mỹ. That statue is very important to those of us who fought for freedom and democracy. Tượng đài nó rất quan trọng cho tất cả chúng ta, những người tranh đấu cho tự do. Whoever wants to leave the money and you can leave early, please put it in the box. Bất cứ quý vị nào muốn bỏ tiền thì trước khi ra về, quý vị có thể bỏ vào trong thùng ngay lập tức. I want to thank you very much for your donations. Remember, this is the one place where the Vietnamese flag, the southern flag, will fly forever. Cảm ơn quý vị đã đóng góp trong vấn đề tượng đài, và quý vị nên nhớ rằng đây là cái nơi duy nhất có lá cờ Việt Nam tự do và sẽ bay mãi mãi trên bầu trời này. It will fly right alongside the flag of the United States. Và sẽ bay song hành với lá cờ của Hoa Kỳ. And that is the way we fought as allies for freedom and democracy. Nơi đã nói lên cái sự đoàn kết và tranh đấu sát cánh với nhau cho tự do dân chủ. And this is what you have in this country is freedom and democracy. And you can say what you want when you want. Và đó là cái điều quý bạn có thể có hoàn toàn ở bên Hoa Kỳ là tự do và có quyền nói những điều mình muốn nói và làm những điều mình thích. And I thank you very much Tôi xin cảm ơn quý vị rất nhiều for allowing us to be here and your support cho phép tôi in the statue and the memorial. đêm nay để mà quý vị yểm trợ cho tượng đài Việt Mỹ. One thing, Điều quý nhớ, at the end of this month, vào cuối tháng này we will be putting the statue on its pedestal. chúng ta sẽ đem tượng đặt lên ở tượng đài. It's up for the public to look at it Và để cho toàn thể công chúng được nhìn được nó on the 22nd and 23rd vào ngày of September 23 tháng 9 in the Laguna Beach. ở Laguna Beach. When it gets up and is put on the pedestal, Khi họ đem cái tượng bóng lên ra ngoài để bảo we are then going to box it until the memorial is finished. sau đó chúng ta sẽ đóng thùng và đưa về vị trí đúng và It's not right
will have a memorial unveiled until it has its proper end. Chúng ta sẽ có tất cả mọi công việc cho đến ngày chúng ta thành công. Thank you again. Great. Cảm ơn quý vị rất nhiều.